Cái này là cái sân bay. Sân bay nhỏ. Đó. Cái sân bay nhỏ. Em có tiền đó mua máy bay đó. Ồ vậy anh mấy cái này trong này có máy bay luôn hả? Máy bay không chứ mấy cái bằng máy bay gì quên à? Máy bay kia trước mặt kia. Máy nhỏ nhỏ nè. Máy bay này 5-10 người. Nó kêu kia cho thuê bay không? Đúng rồi. Nó kêu chú bữa nào xuống nó chở nó bay đi vòng nó thôi đụng tao còn yêu đời. Có yêu đời. Nó đang tập máy bay. Cái này mà nó lỡ chuyện gì thì không đưa về quê luôn. Tao còn yêu đời. Ok, bây giờ bữa nay mình xuống dưới đây mình mình làm cái đồng hồ SVJ cho nó lâu rồi các bạn, nhưng mà mình chưa có gắn cái ring cái miếng ring cho nó các bạn. Thì hôm nay xuống đây mình gắn cái ring cho nó. Dẫn ra cho nó ra ngoài chơi. Muốn ra chụp hình máy bay kìa không? Đó. Em tùy cái anh nè. Anh phá bà cố luôn. Đây có tiền các bạn vô mua chiếc bay, các bạn học bằng lái bay, các bạn vô bay vòng vòng hoặc là các bạn làm cái form đó các bạn. Cái chiếc khéo khác nè. Form có nghĩa là các bạn làm về form á. Các bạn có thể mua cái bay cái tứ nước rồi bạn, tứ nước hoa quả rồi. Ở đây những người mà ta làm nhìn nông thôn á, ta hay dùng máy bay để người ta tưới. Chú cầm mà không sao tắt máy được. Thế để đóng cửa. Anh có chìa khóa xe không anh? Có rồi. Bữa đây trên đường dẫn vợ con với mấy đứa cháu xuống Beo Le ăn tối, mà sẵn đây cái mình ghé nhà của thằng bạn mình làm đồng hồ cho nó luôn ha. Thì ở đây là trong cái sân bay nhỏ các bạn, sân bay nhỏ thì các bạn thấy máy bay giỏi em chồng ha. Ảnh cũng có chiếc máy bay của anh trong đây không? Đây là nhà của ảnh ha. Nhà của anh nằm ở trong cái sân bay này. Đó. Nhiều lắm, mấy cái chỗ mà mấy cái chỗ đây nè em, là chỗ máy bay đậu nó không á. Nó có đường bay này, họ vẽ đường. Có đường bay nè. Cái này mà đem xe là kéo đã lắm nha. Anh là cái này là của hàng này nó có bay luôn á. Của cái khu đất của nó nè. Hết cái này luôn hả? Khu nhà này nè. Là của nó nè. Vậy khu nào mà ai muốn vào đây ở đó cũng có sân bay riêng, máy bay riêng ấy, giống như là xe tàu vậy đó hả? Thì đúng rồi, em mua. Em phải mua. Anh hỏi nó xem gần đây cạnh đây có chỗ nào bán không, mua cho em mua tặng anh cái. Vâng, ở đấy bye bye tao chở bye bye. Đừng là gần con. Khoan, đừng là gần để chú hỏi nó coi là mình lại gần nó ok không? Trước khi mình lại gần. Vậy hả? Ở đấy 2 giây kéo thòng xuống đây, đằng sau một cái là 3. Đúng, nhiều khi cho gió khỏi rồi này kia nó không có ấy không? Anh gọi điện thoại chưa anh? Anh nhắn tin đó. Có thể có thể là Audi. Hello. Yo. Hey, let me see your M3. What year is that? That's 19. I mean 16, 17. 16. It's fast. It's fast. What did you do to it? Big turbo. Oh, big turbo, single turbo. Man, it's my friends. He sold me this one and that one, both for hey, how you doing? Hi. It's my wife. Yeah, you met her, right? Yes. You got a key for this? Oh, he sold you this one? Yeah, this one and we got the key. Oh. Hả? Cũng đẹp anh kìa, Mercedes cũng đẹp kìa. Mercedes cũng đẹp, mà Mercedes nó mắc hơn này nha. AMG cái Mercedes đẹp lắm á, mà mắc hơn này. Em thích 3 loại, nhưng mà em đang định đổi Audi QA, Q8. Không, mua X7 đi, nếu em đổi muốn xe lớn nên bà xã bây giờ muốn cái xe nó 7 chỗ ngồi các bạn ha, có hàng ghế sau nữa, cho nên nay mai chắc đổi xe này vô lấy chiếc X7. Let me see. Single turbo, fast. Single turbo. Try, you came here for what? Let me see the engine. I'm gonna put some wheels on it. I'm gonna put everything, the kit and everything. Yeah. Put a wrap on there. I wanna like fix this car up. Fix the car up.
This inline 6. Inline 6. Man, it pops really good. Pop, pop, Pop. Yeah. Pops really good. Cái này là mấy? It's just dirty right now, you know? Yeah. 17, right? 16? This is like a 15. 15? Oh, 15, yeah. Upgraded turbos on E80. I like 4 doors. I was looking at M4 too, but I think the M3 would suit me better with my kid, you know. Yeah. And I'm gonna put the whole kit on this thing. Yeah. Side skirts. And And who's that AMG one? that's his too. His, Oh, he sold you 2 cars? Yeah. and he said, just pay me when you can. I haven't even paid him. What the hell? His dad told him, I need all your cars out. Really? How much did he sell you for? Both the cars for like 15K. Both cars for 15K? 50 or 50. 15. 15 ngàn à? Hey, you wanna sell one? I'll sell that one. I want to keep that one. I like that one. This is what? This is This is a look that this one. Huh? Can I check this one? Yeah. You have key? Yeah, I got this one. I got the keys. This one, I'll sell it for $6,000. I don't want this car. I like the M3, man. I like that one. Yeah, I like the M3. Mấy chiếc này nó biết đắp nè. AMG chiếc này giọt lắm á. Mà 2 cửa. Cái này 4 cửa 2 2 cửa, 2 cửa. I already ordered them parts for it. Yeah. Nhanh. Because this is naturally aspirated. Hey, can my we walk close to that airplane or no? Yeah. Oh, you can? Because I want to make sure. Hey, yeah, you can walk gần á. Cho bên đây. Nó cũ lắm em ơi. What year is this? Like, I think that's the old. really old one. It's the old one. Old lắm em ơi. It's like a 07. Yeah. Look at the seat. Yep. It's a little dirty, man. Cái này giờ sửa thấy bà luôn á. Sửa cái bà But luôn. like, what do you think? $6,500 is a good price for this, right? $120,000 miles. Anh nghĩ anh mang mua xe này về anh chỉnh sửa anh bán được không? No. Anh bán chứ không phải là chạy. No. Nó nhiều đồ lắm mà. It's old. Cũ lắm mà. Đừng đụng mấy xe này mà lắm. Nhìn ở ngoài đẹp chứ xong rồi. That's a nice X5 too. That's your wife's? That's my wife's Yeah. car. That's really nice. The one chain that only bit. What do you guys do? You guys like what do you do like for business otherwise other than the cars? Nails, we own nail salon. Em have nail salon. Yeah. That's a nice business. Yeah. That's a real nice business. Steve run nail salon, yes. It's a hard business too. Yeah. Okay, so all these plants are those like private owned? No, this is cool. Huh? This is cool. Oh, school. Okay, so they teach you how to fly. Oh, did you get a license? I got the student license already. Oh, you got a license? When are you gonna take me? Anytime you want. Anytime. Ủa anh, là cái sao này, cái này đi thao phải không? This is your house. This house. How bao này đây? That's a- own house. No, that's not. That's a garage. Garage for airplane á em, cho máy bay á. Nhưng mà đây là kiểu như là ý em nói là một cái trong đây là có được bao nhiêu căn nhà đó. Oh, how many houses do people live in here? There's only a couple. Couple houses. Yeah. I'll show you from this way. If we go this way, there's 2 houses on the other. Go inside. He'll show us like really cool house in there. And I can buy for try. Go try. Man, this is a good place to buy. Yeah. There's this hanger for sale. Is there noise violation here? No. Man, I do pulls over here like hard Really? at Right. night. Try. See, Nó lấy xe nó ra cái đường này nó coi như nó để va nó kéo hoài à ha. anh ấy nè, lên nó bay đây đi, mà dưới em mấy chắc. No, one time he's available. He'll take me for the Đâu chứ flight. là lên không xuống. No. Not. I still love you. I still love the kid, and he's just got his license, so just relax. Mình Try you Yeah. show me. mình nói nó mới có bằng lái cho nên mình còn yêu vợ yêu con mình lắm. Cho nên để nó lái nhiều đi. Grass is going so fast right Yeah, now. yeah. Let's Nice. put it come in and help Yeah, you. yeah. Oh, yeah. I can't do all that. It's all the way up there. Chỗ đây là chỗ barbecue của nó. Nó thịt ở đây. Các bạn nhìn xa xa máy bay quá trời các bạn ha, đậu quá trời luôn kìa. Đó, máy bay. Máy bay đậu quá trời luôn. That's the one way. This is a cute one, this is a nice one ha. Cái chỗ này để ngồi bỏ than vô đây sưởi ấm và nướng thịt. That's why this one like em one nè. Nướng thịt. Cái này bự quá. Giống như mà em xây nổi vậy đó. Cái bự. Ngồi đây cái nhỏ thôi. Đây. Ở đây cái chỗ các bạn đi lên trên. Going over there too up there. Yeah. The weather was bad, so there's no planes. Usually there's a lot of planes. Nói bữa nay cái thời tiết nó From other states. mưa hồi sáng cho nên máy bay bây giờ nó không có bay chứ thường thường nó bay nhiều lắm.
He'll show us a house. Go inside. He's a male gigolo. Joking. Male gigolo là cái bằng cái gì cái bằng là đĩ đực các bạn. The game room is different. Oh, game room. Yeah. Giống như anh Lai. I want to open another one. Yeah. That's where the money is. My restaurant bar is for the game room. Oh, yeah. Oh, okay, I know. Yeah. What's your girlfriend's name? Cathy Nguyễn, right? Yeah. Bạn gái của him là Vietnamese các bạn ha. Oh. Người Việt. Yeah. She comment. I think she comment in my Coise page. Yeah. Cái này metal painting. The whole house is made out of metal. Metal, yeah, frame. Yeah. No wood. No wood. Make its structures really strong. Yeah. Okay, go inside. You go on. Yeah. Come down here, con. Nó có ai vậy mà? Hello. Oh, hi. His daughter. Hi, how are you? Remember me? Yeah. Yeah, đây là phía trong nhà. It's okay. No, I don't care. I always have my shoes. American people, they don't take up a shoe when they walk to people's house. I always got my shoes on. Yeah. You guys can come in. Hình chiếc Aventador của nó. I want to put that in the hanger. You guys can come in. Okay, show us the garage one. You got a big garage door. Yeah. Can we walk to the front? You guys come through. Can we walk to the front? We will open the garage. Yeah, I already have it open. Oh, okay. Cái garage của nó là cái garage để máy bay các bạn, cho nên cái cửa nó bự lắm, cái cửa bự đưa là rất là bự. Cái này mặt trời nó ơn ấy, mà khi mặt trời ấy lên mình nhìn ở đây ha. It's very nice. Sửa luôn. Yeah. Sửa luôn. Ấm nhà luôn. Ấm nhà. Yeah. Okay, walk to the garage. He's always helping me do my clothes. Oh yeah. Appreciate it very much. I told him I don't know. Oh, who's that trailer? My friends. Oh. Keep on dropping their stuff. Ở xe của đó các bạn. I just bought the lift. Oh yeah. Go garage. Can you open it up? No, wait, arrow, hold arrow. Cái cửa gara. Em có cửa gara này em. Cái cửa gara đó bự không? Mở lên. Cái này nó giống như một cái chân sửa xe luôn. Ở sân bay rồi ấy mà. Yeah, wow. Cũng gặp đến rồi chơi lắm. Cái trời đẹp á, trời đẹp á. Đó. Oh damn. Yeah. It's for playing really. And these four are rented out. Oh yeah. Oh, you rent out for the airplane in there, right? They fix it. 4 planes. Oh. Cái chỗ này là máy bay đậu trong đây để ta sửa các bạn, ta sửa máy bay á. This is rented out. You see this right? 4 planes. So all these all the planes right here, can you buy them? Well, those 2 planes are to teach. To teach. Is there any private owned here? A bunch of them. Oh, rất là nhiều, yeah. They got hangars everywhere. Oh, okay. The I saw there's a Supra shop there. These guys, man, they have their own shop. They're just messing with their own cars. Oh, okay. Oh. Guys, man, I know. Oh yeah. Yeah. And the 2 partners. Ở đây có máy bay của tư nhân các bạn, người ta mua xong là đậu trong đây các bạn. Đó, khi người ta có bằng người ta mua từ đậu trong đây. Wow, cái món đẹp quá ha. Really nice make. I think this is Sundowner. Either Sundowner trailer, very nice one. Oh, cái này nó có cái máy xe ngoài luôn. đúng rồi, mình quay cái nó có cái che ra. Yes. Ở trong rất là đẹp luôn nè. Is he selling this or no, right? No. He said I'm gonna buy it to go to Do this thing. It's brand new, man. He bought it brand new. Em coi cái đồ mọt đẹp không? And his dad is so old, like he don't even know how to use it. Cái này phải order hả? Cái này đôi lúc nó làm sẵn luôn, đôi lúc nó làm sẵn. You can buy it, otherwise you have to order it. How much you think this one is? This one, I want at least 35 to 40K for this trailer. But one car, I think one car. This is one car and couple bikes. Yeah. Giống kiểu chú này. Nhưng mà cái này còn mới. Cái này mới. Anh bây giờ mình mua đồ về mình làm giống vậy được không? Được em, được. I think you guys have one. I got 2 cars.
Yeah, I just blew my door like this trip when I went to Atlanta. I blew the door, so. I want to put like a 2-story. I want to put like stairs go up. There you go. Yeah, and make like one of those bar, like a bar up there. And like I want to put AC in there too. Yeah, that would be awesome, man. Okay, let's get this thing done. Oh, you put the light underneath there too, right? I just, the battery wasn't working. It was the battery tender, so I just put it directly right here. Oh. You see that? It's just directly, so it just. You have yours in the back or the front like that? Both. Both. Yeah. Because on the back it might stop working because it was on paint. It was not on like a solid connection. It was on paint. Okay, it's wasn't grounded correctly. Yeah. Say hi, Uncle. Uncle Hush. Hey, he's getting big. Yeah, it's getting big. 2 years now. It's 2 years old. I remember last time I'm coming, it was just he couldn't walk. Yeah. Let me time see how long it takes me to pull that out, swap everything, and put it back together. It's world record. Man, I like your BMW. It's really nice. Thank you. Yeah, I like it. Quay đi. Thì các bạn thấy cái factory của nó có cái ring đây các bạn ha. Có ring đây. Giờ mình sẽ tháo cái ring nó ra và mình ấy lại ha.
Gọi xe là đi mau nè, đi xe. Biết mà. See, see, he know where's oh. Oh my god, ew. Sợ rồi. Mày mở lại. Cũng lâu lắm mà nó chưa chạy. Cái có đang ngồi chỉ cái thằng ngồi kế bên các bạn ha. Tới đằng kia quẹo trái, xuống dưới kia một chút, quẹo ngược lại, bắt đầu cắt cánh lên là đường bay của nó. Chúng ta đáp tại Bình Dương, Việt Nam luôn mà. Bay về Bình Dương luôn. Người Việt Nam mình ở đây á thì có tiền chơi xe, còn từ Mỹ nó có tiền ở chơi máy bay không mày? Nó hay không? Okay, try this. Very good. It's really hell. Right. Right. That's how all the Camaro and Vet does sound like. That one too, but this one chops the hardest. Yeah. Supercharged. I put that yellow stripe on the Alcantara. Oh, okay. I got there's a little yellow accent. I'm gonna do the same to this car, matte black and yellow accents. Mm. It's a fun car. It's a fun car. Then I don't want to race and break things. I already broke a lot of things. In this Yeah. Yep. Enjoy the pops here and there. Just enjoy the car and shit. The moment you race it, shit stop breaking. When people line up, I'm like, oh. Shit stop breaking. It's hard to do that. You know? Uh-huh. As a car guy, you want to race. Right. Like it's boring drive like a you know, grandma, but you know, you drive like supposed to be. Then there's a price to to go with it. E85 too. Yeah, over 1,000. Yeah, that's 1,300. Oh really? So that's a 06, right? 06. This is 01. I was more into like the LS. Now I'm just finding new cars. I was always that car I've had since 2008. Oh. 2006 06. I've had it since 2008. Back in the day when we used to go to the street and do a Texas 2K thing, I like loved it back in the day. That was back in the day. This thing made 560 to the wheels. I was the king of the street. yeah, that was a lot. That was pretty good. In 2008. Nowadays, like 1,000 horsepower is shit. When Everybody got that. Right.
most of the modern car, you know, when they push it, like, you know, over like, you know, 1,000 to the crank, and, you know, 900 something. This one? Not this one, but It's a 911, right? yeah. Tuning this car, I don't think nothing can touch this. This car and that car. Nobody can touch these cars. Really? There's Chứ anh tùy cái đó à? Trời ơi. Mai nó cũ. Cái này là 2015 các bạn. Thằng này nó cao. Cũ rồi, xe này cũ rồi, đây cái này 15 mà. Okay, cool. I'll see you hopefully Tuesday. Tuesday. Okay. Thank you very much. Bye. I'll see you. Bye later. Bye. Have a good one. Bye. See you. Have a good one. Now we go eat. Oh, shit, it was cool. Okay. I hope next time.